Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Ấn tượng Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, lặn biển là một trong những bộ môn thể thao đang rất thu hút du khách mỗi khi có dịp đến với biển. Ở Việt Nam, Nha Trang là thành phố có vùng vịnh biển được coi là một trong những vịnh biển đẹp nhất thế giới. Chính từ món quà vô giá này của mẹ thiên nhiên đã giúp cho thành phố Nha Trang phát triển bộ môn lặn biển trong những năm gần đây. Và trong chương trình Ấn tượng Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với thành phố biển này để tìm hiểu kỹ hơn về bộ môn lặn biển cũng như là những tâm huyết của một người đàn ông Anh dành cho môn thể thao này. Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi. I've always wanted to come to Vietnam. The whole country, amazing. Really a great place to be. It's got huge potential here. I've seen quite a lot of damage to the corals and the underwater world. Tọa lạc trên con đường Lý Thái Tổ, phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang, Alpha Dive là một trong những công ty lặn được đánh giá cao ở thành phố biển này với đội ngũ những người huấn luyện viên lặn kinh nghiệm và chuyên nghiệp. Alpha do một người Anh đam mê lặn biển sáng lập nên, ông là Shawn Lewis. Trước khi chính thức đặt chân đến Việt Nam, ông Shawn Lewis không biết nhiều về đất nước này, song ông luôn mong muốn được đến và khám phá dù chỉ một lần. I was an operations manager for a logistics company in England, one of the largest logistics company in England. Had anywhere between 100 and 150 drivers and depot staff, running parcels all over London. Very little, to be honest. I've always wanted to come to Vietnam for many years, but didn't really know a lot about Vietnam. When I arrived in 2012, I was only going to stay for about 3 months, and I've been here 7 years. There you go. I obviously like it. Đối với Shawn Lewis, mỗi một quốc gia đều có sự hấp dẫn và cuốn hút riêng. Việt Nam cũng vậy. Nơi đầu tiên ông đặt chân đến ở Việt Nam chính là thành phố Hồ Chí Minh, sau đó là Phú Quốc, Nha Trang. Cũng như những người nước ngoài khác khi đến Việt Nam, Shawn cũng gặp phải vấn đề khó khăn với giao thông ở đây. Đã có lúc ông nghĩ ông sẽ chẳng lái xe ở đất nước này. Ấy vậy, khi đã gắn bó với nơi này đủ lâu thì giao thông cũng như việc điều khiển xe máy lại là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của ông ở Việt Nam. Shawn có thêm những trải nghiệm mới mẻ, những ấn tượng tốt đẹp mà ông cho tới bây giờ ông vẫn còn ghi nhớ rất rõ. I ride big motorbikes in Europe, and I've ridden in a lot of locations around the world. And the first thing I thought when I came to Saigon was I would never ride a bike here. Not in a million years. And now I've ridden all over the country. So, all over the country I've had nothing but amazing times. From Phu Quoc all the way to Sapa. The whole country, amazing. Really a great place to be. Very safe, it's a safe country. I've really enjoyed it here. I love being in the Trang. I love being near the ocean. Được thiên nhiên ban tặng cho một vùng vịnh đẹp với các hải đảo, bán đảo đẹp, hệ sinh thái các động thực vật biển phong phú, đa dạng. Nha Trang là điểm đến yêu thích của nhiều người nước ngoài. Bắt đầu đến với Nha Trang khi thăm gia đình một người bạn ở đây,
Để rồi sau đó, Shawn nhận thấy được một nguồn năng lượng lớn, tiềm năng dồi dào và những cơ hội mới mở ra trước mắt. A lot more dive companies seem to be opening up in Nha Trang. Some of the tour operators aren't really as controlled as they should be, which I find really unfortunate. With some of the dive companies here in Nha Trang have got full licenses given by the government, because they've got everything in place. Unfortunately, some companies haven't, and the standard of those companies is quite low. So they're damaging the corals, they're damaging the fish. There's all sorts of things that are happening that shouldn't be happening. From coming here in 2012 to 2018, I've seen quite a lot of damage to the corals and the underwater world, which is a bit unfortunate. Although there are things in place that the government are doing, although it's slowly, it is happening. There are things that are going to improve the situation here in Nha Trang anyway. Been diving, and with the development of the new marina, Anna Marina, and charter boats coming in, and the licensing for charter boats changing and becoming more up to date. There's so many changes coming that is going to open up where we can dive and what we can do. So where it's been restricted in the past, I think that's going to change and make it a different environment for us all. Now, we're having to obtain permits, which I think is a good move. It's a pilot scheme that's been happening, and it's something that's only going to get bigger and better. It's got huge potential here. There are other locations that are not very far away from Nha Trang, in particular an island, and they've looked after the island and there's an abundance of fish there, and it's doing really super well, and they need to do this now in Nha Trang. Luckily for us yesterday, there was a turtle seen at Moon Island, which is a rarity, but if the fishermen stay away from Moon Island, or Moon Island as it's called in Vietnamese, if they stay away from the island, then the potential for more fish to grow there, more corals to grow there, and I can see it not stopping. It's been very, very beautiful. I see lots of things that could happen potentially if we keep the fishermen away. Trước đó, Shawn đã có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực lặn biển. Đến Nha Trang, ông tiếp tục lựa chọn con đường đam mê này. Ông làm việc cho một vài công ty lặn có uy tín tại đây như một cách để tìm hiểu rõ hơn, nhiều hơn về hoạt động của bộ môn này tại Nha Trang. Sau đó, Shawn quyết định tách ra
và thành lập một công ty lặn của riêng mình với mô hình lặn và đào tạo lặn của Red Scuba Diving, một trong những phương pháp đào tạo lặn tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay. In 2016, we started Alpha Dive, and in 2017, we moved from the centre of town to this location, and we've expanded. We've taken, we've built a bar. We have our storeroom on premises. We've also increased our equipment list. So basically we moved to this new location and it's going very well. So we train people from beginner of all nationalities, for a beginner all the way through to instructor. We're a career development centre, so we have the potential to train people to become very good divers. Lặn biển là môn thể thao mạo hiểm nên người tham gia luôn được yêu cầu phải trải qua quá trình huấn luyện. Theo cách phân chia của những người chơi lặn biển chuyên nghiệp, môn thể thao này được chia làm hai nhánh là free dive và scuba. Free dive có nghĩa là người lặn hoàn toàn không có sự hỗ trợ của thiết bị thở dưới nước. Trang bị cho một người lặn free dive bao gồm chân vịt, mắt kính, quần áo lặn, dây chì. Còn scuba là lặn với khí tài, được hiểu là dụng cụ hỗ trợ việc thở dưới nước. Trang bị cho một thợ lặn scuba, ngoài những thứ giống như free dive, còn có thêm áo cân bằng độ nổi, thiết bị thở và bình dưỡng khí. Hầu hết những vị khách đến với Alpha Dive hôm nay đều khá tò mò với bộ môn này. Tuy nhiên, tất cả họ đều là những người chưa từng trải qua huấn luyện chuyên nghiệp. Chính bởi vậy, việc đi lặn luôn có sự kèm cặp, dẫn dắt đến từ các huấn luyện viên của Alpha. Một thách thức lớn nhất trong môn lặn biển là độ sâu. Với người lần đầu lặn, ở độ sâu chừng 5 mét sẽ bắt đầu thấy tức thở, đau tai và dễ hoảng loạn muốn ngoi lên. Chính vì thế, bộ môn thể thao này là bộ môn rèn luyện tinh thần bền bỉ, vượt qua sự sợ hãi cho mỗi người. Nếu có thể vượt qua được thử thách này, bạn sẽ được trải nghiệm sự kỳ thú của đại dương. Dưới làn nước xanh trong suốt, cùng tiếng rì rào hiển hoặc của biển cả, đàn cá tung tăng bơi lượn quanh những cụm san hô với đủ loại màu sắc, hình dạng, đã hấp hồn không ít du khách đi tìm trải nghiệm mới lạ dưới đáy đại dương. Alpha không chỉ giúp các vị khách thỏa sức khám phá đại dương mà còn giúp họ lưu giữ những khoảnh khắc đẹp ấy. Đó chính là điểm khác biệt mà Shawn muốn tạo ra khi sáng lập nên Alpha Dive. We've got a very good internet presence. We're still working on our media, although that's working very well. We have Instagram, we have Facebook, Twitter, all these media platforms to work on, which we're doing very well with. We do have a big client base, and we work with different resorts throughout Nha Trang. Down in Cam Ranh to the north end of Nha Trang as well. Coming to this location was definitely ahead of schedule, but moving to this end of town has worked very well for us. We've got a new marina that's being built, literally a thousand meters away. So there's a lot going on that's constructive at this end of town, which is working very well for us. And it's building our team as well. Our team is getting bigger, and we have all different levels of dive masters, instructors that are developing while they're with us. Đối
Đối với bất kỳ công ty lặn nào khi mở ra, không chỉ đảm bảo nhu cầu lặn an toàn cho du khách mà còn phải ý thức được tầm quan trọng của môi trường biển. Các huấn luyện viên không chỉ tự giác tham gia bảo vệ môi trường biển bằng những hành động thiết thực mà còn giúp cho các vị khách của mình cũng nhận thức được điều đó. For diving, there's many things that are on the cards that the government have got programs in place that they're working on, and that's to protect our corals. Even though we've got Moon Island, which is on the screen now, they're thinking of expanding it and making it bigger. So then if they stop the fishing or slow the fishing down, moving them out into deeper waters, then there's a really good potential to really make some changes in the ocean, and especially in the Trang. We've got staff that will collect the rubbish. If there's rubbish in the ocean, we'll pick it up, bring it back onto the boat. We advise customers, not to throw rubbish over the side of the boat. Obviously this damages the environment, not to throw cigarette butts into the ocean, make sure that it's all put in bins. We have bamboo straws, so we don't have plastic straws at all anymore. We try to stay away from plastic cups, so we have the hard plastic rather than soft disposable plastic. So we're doing things that are slow, so we don't have small bottles of water. We only have the big 5 gallons to reduce the plastics, and we're doing quite well. Sau mỗi chuyến đưa khách đi lặn biển, Shawn cùng những thành viên trong đội lại trở về cùng nhau trao đổi về chuyến đi hay chia sẻ những phát hiện mới lạ của mỗi người dưới lòng đại dương. Hiện nay, Alpha có một đội ngũ những huấn luyện viên lặn chuyên nghiệp, được đào tạo bài bản và đam mê với nghề. Anh Shawn Lewis, quốc tịch Thụy Điển, là một huấn luyện viên chuyên nghiệp. Shawn từng làm việc trong nhiều năm ở Nha Trang, nhưng sau đó, niềm đam mê khám phá những điểm lặn mới đã đưa anh đi khắp nơi ở khu vực châu Á như Campuchia, Thái Lan, Malaysia, v.v. Quá trình đi nhiều, cảm nhận nhiều, Shawn nhận thấy Nha Trang vẫn là một điểm lặn thú vị và hấp dẫn với anh. Anh trở lại đây một lần nữa và góp mặt vào đội ngũ lặn chuyên nghiệp của Alpha. The diving is very nice, very beautiful. We have a lot of nice, healthy corals, but it could be much better because of the overfishing in Vietnam. If the government would look into that and maybe put some limit for the fishing close to the coast, I think Vietnam would be one of the top best diving in the world. Well, I've been working for Alpha Dive for about 6 months. Yeah, and Shawn and he is old friends of me, but they teach RAID courses, and RAID is a quite new association in diving that have started by professional divers, and I like the teaching style. I like that we teach self-thinking diver. We teach diver become divers and not trusting people and just following someone without any thinking. So that's why I like with RAID and Alpha. Yeah, I learn a lot from Shawn. I learned from Chris Haslam, one of the founders or co-founders of RAID. And of course, we all learn from each other all the time in Alpha. So we teach each other all the time. We almost push each other to learn more and to be better. And that's why I like we have a good team. And yeah, it's quite nice actually. It's cool. Không chỉ những huấn luyện viên lặn người nước ngoài mà các huấn luyện viên người địa phương đều được Shawn đánh giá cao. Đến với nghề lặn từ 7 năm trước, anh Hà Tài đã có được nhiều cơ hội làm việc với các công ty lặn lớn nhỏ ở thành phố biển Nha Trang. Cách đây vài tháng, cơ duyên đã cho anh gặp gỡ Shawn và trở thành huấn luyện viên lặn ở đây. Mình đến với ngành lặn 7 năm, cách đây 7 năm. Với 5 năm làm cương vị là một hướng dẫn viên lặn và 2 năm gần đây thì mình làm là huấn luyện viên lặn. Mình chọn Alpha để mình làm việc với một cương vị một hướng dẫn viên lặn vì ở Alpha có một hoạt động dưới hệ thống RAID, một hệ thống quốc tế với bài giảng độc lập so với instructor. Thì ở hệ thống bài giảng độc lập thì mình sẽ có thời gian 6 tháng để học viên
đọc toàn bộ tài liệu và hoàn thành nó. Và sau đó đối với instructor để thực hành và có thời gian trên biển nhiều hơn và thực hành ở hồ bơi tốt hơn. Instructor trên rất giỏi, với những kinh nghiệm làm việc ở Việt Nam lâu dài. Anh ta hoàn toàn hiểu rõ tâm lý của người Việt trong khi làm việc với anh ta. Và anh ta luôn hướng bạn làm việc tốt hơn và có tinh thần đồng đội hơn. We have Thai, he's an instructor with us. He's a Vietnamese lad. He's been born in Trang and lived here his whole life. He's just one particular member of the team, and yeah, he's a very good instructor and he's good to work with. A very, very nice guy. My partner's Vietnamese. We have me that works behind the bar. She's Vietnamese. She's lovely as well. Yeah, it's we have a very good core international group really. Đối với chàng trai người Nga Alexei thì những giây phút ngồi lại với các đồng nghiệp lại càng có ý nghĩa hơn, bởi vì anh mới chuyển đến Nha Trang không lâu và anh đang trong quá trình học hỏi để trở thành một huấn luyện viên chuyên nghiệp. Tôi suy nghĩ cái này là một cơ hội cho mình để thử thách bản thân, được học hỏi một cái mới. Anh sống ở một thành phố lớn nên đây là cơ hội để thay đổi cách sống mỗi ngày. Lặn là một trong những môn thể thao cho phép bạn nhận ra được giới hạn của bản thân và khả năng của chính mình. Hôm nay, Shawn có một buổi huấn luyện cho thành viên mới Alexei và đây là công việc chính mà Shawn đang thực hiện. Anh và Dive áp dụng phương pháp huấn luyện đặc biệt, hiện đại và được cấp chứng chỉ quốc tế của Red Scuba Diving. Và Shawn luôn giữ vai trò huấn luyện cho những người mới như Alexei. Yes, we do a lot of training for our staff on a regular basis. We have many of them are progressing to either dive masters or instructors. So yeah, we've got a good team. I put my fingers through on my harness. Only tip my fingers through. Put yours through. Từ vị trí là một lập trình viên game online, chuyển hướng sang làm huấn luyện viên lặn là thách thức rất lớn đối với Alexei. Nhưng nhờ sự chỉ dẫn của người hướng dẫn trực tiếp Shawn Lewis cùng những đồng nghiệp của mình, Alexei đã thu hút được rất nhiều kinh nghiệm và bài học trong nghề. Mỗi ngày, anh lại thêm yêu nghề, yêu những chuyến đi lặn, giúp đỡ những vị khách khám phá lòng đại dương sâu thẳm. Shawn является владельцем одного из дайв-центров в Nha Trang. Trung tâm này rất thú vị bởi cách họ sắp xếp các nhóm thợ lặn với nhau. Các thành viên đến từ các quốc gia khác nhau. Vì vậy, khi mà tham gia với các nhóm này, giúp mình có cơ hội được giao lưu, học hỏi và tiếp xúc với nhiều nền văn hóa. Đặc biệt là cơ hội giao tiếp bằng tiếng Anh hay là các ngôn ngữ khác trên thế giới. Give them advice if they want to become instructors. To definitely train as hard as you can. Read lots and lots of theory. And dive lots to increase your knowledge base. And it takes time. You know, anybody that wants to become an instructor has to work very hard to do that. It's not something that just happens. You know, it's got to be worked at. You've got to have a lot of diving in. You've got to, over 100 hours of diving. You have to. There's a lot of theory that goes with that whole process. A lot of practical experience as well. Diving with people, working with an operation. Lặn biển là một môn thể thao khá mạo hiểm. Nó không chỉ thử độ bền của cơ thể, rèn luyện tinh thần dẻo dai,
mà còn là nâng cao tính đồng đội, hỗ trợ lẫn nhau. Bởi cho dù bạn là một người chuyên nghiệp hay không chuyên nghiệp, bạn vẫn cần một người đồng hành để hỗ trợ nhau trong các trường hợp khẩn cấp có thể xảy ra. Đối với Shawn Lewis cũng như những thành viên của đội lặn Alpha Dive thì đây là một môn thể thao mà ở đó họ cùng nhau học hỏi để tiến bộ. Một môn thể thao họ truyền được cảm hứng cho những người khác, được cùng khám phá vẻ đẹp diệu kỳ về đại dương, được cùng chung tay bảo vệ biển, món quà mà tạo hóa đã ban tặng cho con người. Họ vẫn còn nhiều dự định để quảng bá nhiều hơn bộ môn này đến với người Việt, đồng thời giới thiệu nét đẹp biển của Việt Nam tới bạn bè quốc tế. Our plan will really be to grow to be bigger. We'd like to be in Phuket as well, and maybe we can do that later this year, or we'll see. But that's one of the plans. The plan is obviously to be very structured for next year. As we only came here in 2017, we're a relatively new company, and it's growing very nicely. We've got some very good partners that we're working with, and there's some very nice potential for coming things in the coming year, for sure. Quý vị và các bạn thân mến, khép lại câu chuyện của Shawn Lewis cùng với đội lặn của ông. Ngay bây giờ, Thảo My xin mời quý vị và các bạn hãy cùng gặp gỡ những người bạn nước ngoài khác trong phần thử thách rất thú vị của chương trình. Và đó cũng sẽ thay cho lời kết của ấn tượng Việt Nam ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, Thảo My xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thời gian không? 20 phút để giúp anh có một thử thách bây giờ, nhưng mà anh cần người sức khỏe tốt thì em có thể tham gia nhóm của anh được không? Cảm ơn em tên gì? Đái, ok, anh tên Jesse. Nice to meet you. Ok, cảm ơn Đái. Bây giờ anh phải thêm 3 người nữa. Hello, 4 người có thời gian không? Có thời gian không? 10 phút được không? Bởi vì anh cần thêm một nhóm để chơi á, chơi một game. Yeah! 2, 3. Yeah! Một, hai. Awesome. Are you ready? Yeah. Ready. Okay. 1, 2, 3. Một hai. Okay. Okay, good job, guys. High five.